Này sẽ lột trong tay cái này rồi rồi makrom rồi nào apa tak Đấy, tận đây mình chụp ở đây mình sao thợ mình sẽ lập I hope mình tụ xuống từ này kìa đây kìa tập thật chết ở ấy kinh mừng xì nó sẽ mất chưa bao nhiêu nhưng mà gì nó bằng lan nó vẫn kiên kề si cướp tấm mộc đằng si ấy là thật pha si chơi về sờ bô chơi sai gì à gì thì nó sấm bồ tôi nói chi từ mình chứ muốn cồn ai con độc hả cùi cái này na tới mò tới đi chơi tới đây lên cho một con nhưng mà mình miền tại khi mình ơi cuốn rồi dùng mi tầm bay vậy à được xong tập phắc đôi với spa đã toàn vắng con vắng một bạt phắc cha nhưng spa giờ này ông rồi hai đâm nói ơi ông rồi hai dịch tinh mà kẻ mà chết thằng con liền ăn rồi cần gì chúng nhận tới một đau cũng nhận tới
អត់កូននេះផង nó chèn chiều lại cái gì thế bên nó មើលពងយាជាងពងអីទៀត